lớn mà nhiều người vẫn còn đang ra tươi thế tưởng sao các bạn mất lửa. Đấy, cháu nữa tiếp nhỉ. Đấy, nó lại chơi này, nó dọa này. Xòe tít này, xòe tít, xòe tít, xòe tít, đấy chưa? Chuẩn bị sang gia nhập đội tránh mưa. Còn lâu. Riêng Giang, riêng chim của Giang không bao giờ cá ngựa luôn. Giới ngày này có cái nặng gì lớn Giang nhỉ? Em chơi rồi đúng không? Mình như một con lon lên chút cầu đằng nào không cho ra là 400 nghìn. Mình như một con lon lên chút cầu đằng nào không cho ra là 400 nghìn. Còn đấy không có thầy lại. được chúa, con này cháu thích cái dáng nó hầu huyết được. Lên mình bán học rồi 2 tháng được lâu.
Đúng rồi, chạy đi. Chạy đi. Một phút, chạy đi. Đúng rồi. Chạy lắm mình ơi. Trời ơi. Chạy đi. Đúng rồi. Lực quá. Chạy lắm. Hay lắm. Đúng rồi ơi. Đúng rồi. Hay lắm. Phút vào người dân. Cầm phút vào người dân. Đúng rồi. Minh ơi, chạy đi Minh ơi. Hay lắm. Đúng rồi. Có miệng nha. 97 đấy, một cái thôi. Miệng chạy 46 này. Rồi. Con cá mắm không mình rồi. Đầu đây là không có được nữa. Lượm kẹo. Lượm kẹo Minh ơi. Ở vòng này trong vòng 3 phút mỗi điện thoại xe vị trí nhất gì ba vị trí gì đó là ổn định bắt đầu tránh chạy mạnh hơn. Ba tư luôn không? Ba tư rồi. Ngay lúc đỏ là kiểu là ok là hết là khỏi chạy chỉ gì. À, chưa Tác động mạnh quá là lội luôn con chim đó nha. đúng rồi Một chai nha. tránh là tí thắng tránh là tí thắng bắt đầu tránh được phút bắt đầu tránh Đứng ra khỏi rồi đấy. Mới có 30 giây thôi nha.
1 phút.